Xe dành cho anh em công nhân Grab xe ôm chạy đi làm anh em ơi. Way A110 vừa cập bến nhá. Màu xanh đen, đăng ký biển Hà Nội. Đấy, giá thành hợp lý cho anh em thôi. Đấy, giá cực kỳ tiếp cận cho anh em. Con này để cho em con 4 củ thôi. Đấy, xe đẹp, hình thức đẹp, màu xanh đen. Đấy, xe nói chung là dàn nhựa còn khá là ok nhá. Mới trên 90% anh em mua đổ xăng chạy thôi. Máy bao êm chất cho anh em luôn. Con này chủ xe nên đèn vi nét thôi, còn là nguyên bản hết nhá. Nốp này anh em này, chủ xe mới thay một cặp nốp mới, anh em mua con này nãi đôi nốp mới luôn. Cánh hiếm không vỡ va gì, máy bao zin, đổ xăng là đi. Đấy, mọi phụ kiện trên xe đều hoạt động bình thường nhá. Đấy, sườn sau tem mác đây anh em, yên áo lành lặn đây, biển 29 anh em nhé. Nếu anh em thích Way A110 mà hàng đẹp, lại biển Hà Nội ấy, mà giá nó có 4 củ đấy anh em, qua ngay em tuyển tham khảo chiếc xe này. Máy đây anh em này, máy bao êm bao chất cho anh em luôn. Đấy, xe đang có sẵn tại cửa em tuyển xe nước nhá. Anh em cần xe đi làm đi chơi thì qua ngay em tuyển, bên em hỗ trợ ship, hỗ trợ trả góp anh em từ 18 tuổi trở lên. Anh em là quan tâm alo cho em thông tin địa chỉ em để trên trang cá nhân. Cảm ơn anh em.